Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quang Minh Passport. Rất là vui vì được gặp các bạn ở tập này Quang Minh Passport trong thời tiết mùa đông. Mùa đông ở Sài Gòn thì mát mẻ hơn, rất là dễ chịu. Vinh thì chân đi, cả năm này Vinh đi rất là nhiều, cuối năm này bận quá cho nên là Vinh phải ở nhà, nhưng mà Vinh vẫn muốn làm passport cho nên là lại làm lại chủ đề staycation, giới thiệu đến mọi người nhiều điểm mới lạ. Sài Gòn thì luôn luôn là cũ và mới đấy. Vinh cũ vì Vinh sinh ra và lớn lên tại Sài Gòn, nhưng mà mới thì Sài Gòn mỗi một ngày đều có điều mới lạ mà mình cần phải khám phá. Bây giờ mình sẽ tiến vào bên trong. Vinh sẽ giới thiệu khách sạn mới vừa khai trương 5 sao ở trung tâm quận 3, số 1 Ngô Thời Nhiệm, khách sạn My House. Và vị khách mời của chương trình ngày hôm nay cũng đang ngồi trong đợi Vinh ăn tối. Tí nữa mọi người sẽ biết, cũng là một gương mặt đã xuất hiện rất là nhiều lần trong Quang Minh Passport rồi. Follow Vinh nha. Khách mời đã ngồi đợi sẵn. Hello Thiên Thanh. Hello anh Vinh. Chào mọi người. Lâu rồi đó mới được quay Vinh nữa. Hôm nay là Thanh đã gọi món sẵn, chuẩn bị sẵn hết rồi. Để chờ anh Vinh lên là bắt đầu ăn thôi. Đẹp không Vinh? Cũng may là Thanh chưa ăn. Trên Vinh tới mình trễ hơn xíu rồi chắc là không có đồ ăn để ăn. Em gấp người không đâu cái nổi gì. Đẹp không anh Vinh? Vinh đói bụng mà. Ủa mấy này là em kêu hả? Dạ đúng rồi. Cái ngon vậy mà cái gì đây? Nhìn không biết là món gì, em chỉ biết là như xào điệp, còn cái đùi kia là Đùi trù. Nhưng mà nói chung là em thấy tên thì em cứ gọi thôi, em chỉ biết ăn thôi chứ kêu em giải thích em không biết. Hello. Em được giới thiệu một món ngon của mình nha. Dạ. Đầu tiên ở đây là Jumbo Scallop với một ít citrus sauce và apple jelly sauce. Wow. Dạ. Còn bên đây là của em là pumpkin soup với sour cream và một ít dầu olive. Dạ. Dạ, dầu bí đỏ luôn. Dạ, đúng rồi. Đây. Còn đây là lam xăng đùi cừu ạ. Đùi cừu. Ok, cảm Đùi ơn. cừu này là sốt gì? Dạ, red white sauce ạ. Sốt đùi đỏ. Vậy chắc là mình sẽ start bằng món súp trước hay là món này trước? Theo em là mình dùng cái này trước rồi đến cái này. Ok. Là dùng cái Rồi. này trước. Nhưng mà đồ ăn đẹp quá, nhìn hấp dẫn. Dạ, em cảm ơn. Thank you em, cảm ơn. Cảm ơn em nhiều nha. Nhập tiệc. Nãy giờ em phải chờ anh Vinh tới. Nam tả nữ hữu. Em bên phải, anh bên trái, đúng không? Rồi, ok. Anh Vinh có biết qua đây là nhà hàng C'est La Vie ở trong My House là ẩm thực Việt và Pháp pha trộn lại với nhau. Sao điện nó bự quá vậy anh Vinh? Ăn vậy mới đã. Anh Vinh bỏ ra dĩa hả? Em muốn ăn trong đây tại vì em tiếc nước sốt á. Anh dính sao đi dĩa ổn. Ăn trong đây cũng được chứ đúng không? Có cái nắp này cũng bự nè. Mình ăn hai cách coi, anh Vinh ăn ngoài, em ăn trong coi. Nghĩ là phong cách Pháp nhưng mà rất là hợp khẩu vị Việt Nam mình. Đậm đà, chua chua ngọt ngọt. Đậm đà. Mọi người sẽ rất là thích món này luôn. Ngon. Mà thơm ha. Dạ. Có trái cây đúng không? Trong này em thấy có cam. Cam với lại sốt táo. Hỏi ngon quá. Với lại cái sò điệp nó không có bị dai nữa. Anh Vinh thấy chỗ này lâu rồi. Sốt chua chua. Hồi xưa lúc mà đang xây dựng anh Vinh đã đi ngang rồi, sao mà đẹp quá. Và bây giờ vô là thấy cái phong cách đúng là phong cách Đông Dương. Đẹp. Hồi xưa là đi ngang nói là chỗ này chắc tưởng là chung cư cao cấp. Nhưng mà bây giờ biết là khách sạn, đúng. Service apartment với hotel luôn bây giờ. Đó. Tức là bữa em đi ngang qua là em nghĩ là xây căn hộ. Nói trời ơi, căn hộ ở đây không biết bao nhiêu tiền để mà mua cho đủ. Đây vừa là khách sạn 5 sao hoành tráng luôn. Ở đây đến 200 mấy chục phòng. Vậy thôi, lớn rộng. Anh Vinh là kiểu giống như là không có thích quá ồn ào. Cái thời điểm mà cuối năm á, thường là mọi người đi ra đường ăn chơi rồi mua sắm rất là đông. Mà cái không khí đó tất nhiên là vui. Nhưng mà kiểu như mình thì mình vui quanh năm rồi, mình đừng rần quanh năm, rồi tự nhiên cái cuối năm thì mình lại muốn có cái thời gian riêng mà nó tĩnh lặng chút xíu lại cho mình. Cũng không phải là quá tự kỷ đâu, nhưng mà anh Vinh nghĩ là nó sẽ để cho mình vẫn cảm thấy được cái không gian
vui của mọi người nhưng mà mình không có bị quá ngợp. Dạ, đúng không? Tức là nếu mà ở cái vị trí này nè thì em nghĩ là ai mà muốn riêng tư, muốn gọi là cái không khí nó yên bình chút á, thì mình ở trong khách sạn. Còn nếu như mình muốn vui thì mình bước ra ngoài cái vui liền. Thì đó, cái quan trọng là vậy. Thanh đỉ anh Vinh thấy kiểu rất là hay luôn, là khi mà từ lúc anh Vinh bước vào đây cho tới giờ là xung quanh đều là người Việt Nam hết. Dạ đúng. Đó là một cái ý mà Vinh muốn mọi người nên biết thêm về My House, là trọng dụng những cái nhân tài của người Việt Nam mình. Dạ đúng. Chúc mừng đám cưới Thanh. Cảm ơn anh Vinh. Bữa đó anh Vinh có đi dự mà. Có chứ. Còn đăng Facebook nữa mà. Đám cưới bạn thân. Đó, em còn comment là anh Vinh đã ngồi tới món cuối cùng. Rượu này ngon. Ngon quá. Cuộc sống hôn nhân sao em? Hai đứa bạn lâu lắm luôn. Dạ lâu. Cuộc sống hôn nhân là em làm khác rất nhiều món. Làm khác nhiều món. Bây giờ chạy ra nhà hàng ăn đi. Em chỉ biết ăn thôi. Nhưng mà anh Vinh thấy là sau khi kết hôn xong thì Thanh có nhiều năng lượng hơn thì phải. Dạ. Với em, anh thấy em trở lại đi đóng phim đồ, hăng hái. Giống như em hơi lười vậy đó. Có dạo em hơi lười. Đúng không? Chính xác. Em lười lắm. Nhưng mà ăn thì em siêng lắm. Mà phim chừng nào ra ta? Dạ em nghĩ chắc mấy tháng nữa. Phim tên gì để cho mọi người đón xem kìa? Dạ Luật Trời. Mọi người nhớ đón xem bộ phim Luật Trời trên truyền hình. Đóng vai nhỏ à. Thôi có sao đâu. Nhỏ hay lớn quan trọng là mình làm tròn vai, đúng không? Nhiều khi vai nhỏ mà lại ấn tượng thì sao? Dạ. Sau khi đã ăn món chính rồi mà Thanh vẫn tiếp tục cày các thể loại bánh mì. Em thích bánh mì bơ. Cảm ơn. Wow. Anh Vinh thích rượu đây. Say đi cho đời bớt khổ. Tỉnh lại thấy đời khổ hơn. Nhìn là đếm sạch. Thanh, bánh mì tiếp đi. Anh Vinh đang dessert. Không, em phải ăn kem trước nhưng mà em đang không biết cái này là sô-cô-la hay là nó là nhựa. Nhìn cái chuẩn này đi không, thua gì quốc tế đâu. Em Đẹp quá trời đẹp. Sô-cô-la. Sô-cô-la trắng chứ sao nhựa được. Mà có trang trí hoa cúc đồ dễ thương quá ha. Hoa cúc, có rau nữa nè, lá cỏ nữa nè. Em ăn thử kem. Tân hạnh nhân đúng không? Hạnh nhân, đúng rồi. Chính xác. Kem hạnh nhân. Ngon. Có một chút bột bánh sô-cô-la dưới. Anh Vinh đang suy nghĩ là vì anh Vinh thấy là có rau mầm trong đây. Dạ. Tại sao mình rau mình ăn chung với dessert? Sao anh Vinh ăn thử thấy cũng ok. Cũng ok luôn. Nó ra cái mùi thơm thơm mà có chút xíu mùi cây nồng của rau mầm. Nói chung là thường là thấy dọn lên cái gì là ăn được cái đó đó ha. Các bạn nha, phải yêu thương Vinh và Thanh rất là nhiều. Tại thiệt ra vừa ăn mà vừa nói với lại vừa review rất là khó. Khó lắm đó. Nãy có cái cô kia cô đi ngang nói trời, ăn mà cũng nói chuyện rồi quay phim được hả? Thấy khó ha. Anh nhìn qua dạ liền, tại nhìn thấy thấy người ta đồng cảm với mình á, cho nên là để mà được giới thiệu đến các bạn để cho mọi người có nhiều thông tin á, thì tụi này cũng phải nói, mà vừa nói vừa ăn thì nhiều khi mình cũng chắc không biết sao, chắc hơi ghê ha. Thì đó mình phải ăn cái nhỏ nhỏ chứ không mình nhai chưa hết mà mình phải nói sột là sạc ra đồ ăn không. Rồi nếu mà nói thêm cái thông tin nếu các bạn quan tâm là giá cả. Giá đúng rồi, giá là Thanh nghĩ là ai cũng quan tâm hết, tại vì mọi người cũng phải biết để mà mọi người ước lượng coi là có hợp với bản thân mình không. Anh Vinh nói đi ha. Mà mọi người cho anh Vinh thấy là comment trong giá lúc nào cũng hỏi anh Vinh ơi bao nhiêu để đúng cho rồi. tụi em tới thưởng thức. Bắt đầu trở lại từ món đầu tiên là món sò điệp. Sò điệp khoảng 290.000. Rồi món súp bí đỏ 195. Rồi cái món món chính là 750.
Rồi dessert thì khoảng 200.000 một người, cộng với rượu. 200.000 nữa. Đó thì các bạn cộng thử. Vinh thì bây giờ chưa ra bill, không biết mà Vinh nghĩ đâu khoảng Sau khi mà cộng thuế 3 triệu hơn, chắc gần 4 triệu. Cho 2 người. 4 triệu cho 2 người á. Ăn xong làm gì Thanh? Dạ. Ăn xong làm gì? Ngủ. Trời ơi, ngủ sớm gì, ăn trong no thì nên Vinh chắc sẽ đi tham quan một vòng xong rồi. Vậy em đi chung với Vinh. Nói vậy hả, chứ phải đi cho tiêu xíu chứ. Mỗi lần mà quay với Vinh là ăn rất nhiều. Ngày hôm nay cuối tuần anh Vinh rất là đuối luôn. Chạy tới đây rồi ăn tối xong chắc tranh thủ nghỉ ngơi. Phòng đây đẹp xuất chúng luôn á. Dạ. Từ từ rồi mọi người xem ở phần sau sẽ thấy. Thanh hay ha. Anh Vinh thì làm chương trình thì làm staycation Sài Gòn, mà Thanh thì cũng hay như vậy đúng không? Hay Em đi chơi kiểu này. mấy lần rồi. Tức là em đi du lịch, nhưng mà giống như em nghĩ là ở Sài Gòn mình có quá nhiều chỗ mình chưa đi. Đúng Không? Thì mình đi ở Sài Gòn trước, nhưng lúc mà mình không có rảnh được nhiều ngày á. Chính. Cháo, ở đây là cháo. Cái này ngon nè. Cá cơm kho. Cái cơm kho với lại gì? Hố gà nữa. Hố gà ăn với cháo nữa hả ta? Sao bấu? Cũng giống như những tập trước thì mọi người biết cái sức ăn của Thiên Thanh này ha. Chắc là các bạn cũng sẽ không có ngạc nhiên đâu, Thanh ăn dễ sợ. Nói chung là tập này xin lỗi mọi người, đã Thanh quá mập. Không mà cái chính là vậy, mình phải lúc mập lúc ốm hả? Không, mình nạp năng lượng rồi mình mới làm việc tốt được đúng không? Cắt rồi xong bỏ vô thôi. Đã quá. Cho anh Vinh miếng đi. Không biết là free hay là cái bánh bớt nữa, tại vì nhìn nó Free. giống nhau. Kìa, thấy ghi kìa. Rồi, cảm ơn em. Wow. Đẹp quá. Cái sauce này là mình sẽ bỏ trực tiếp vô đây mình ăn luôn. Trộn hai thứ luôn. Trộn hai thứ. Một sauce từ cà chua, một sauce từ dừa. Rồi, sao mà đẹp quá vậy Thanh? Đẹp, mà em nghe thơm mùi nước dừa cũng trời luôn, em thích nước dừa lắm. Những cái gì mà béo mà ngọt không mập. Lấy quá trời luôn Thanh, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 quá món. nhiều luôn. Tại vì cái nào em cũng muốn ăn một chút. Thử coi là tại vì ở đây có mấy cái lạ lạ mà chỗ khác em chưa ăn từng, em thử bao giờ. Nhìn cái view coi. Bán đồng tiền bát gạo. Thì đó, tức là cái đường này em đi qua đi lại rất là nhiều lần rồi. Nhưng mà ngồi ở đây nhìn ra thì có cảm giác là không phải mình đang ở trung tâm Sài Gòn. Bởi vì đó là lý do mà em muốn đi du lịch vòng vòng Sài Gòn là vậy đó. Có những cái mà cảm giác là mình đang nghĩ là mình đang đi du lịch xa thiệt luôn. Hồi xưa anh Vinh học kế bên, học trường Marie Curie mà không biết là khu này là chứ biết có nhiều nhà cổ, nhưng mà để mà có cái view đẹp vậy là đây mới thấy rõ ha. Rồi ngồi đây nhìn ra. Anh cũng thích Sài Gòn, cái đó là vừa cổ điển vừa hiện đại. Ăn thôi. Cho anh Vinh. Công cái kiểu Chào ông sếp. Vinh là có thắc mắc rất là nhiều là tại sao là người đầu bếp thấy hơi bị bất ngờ, tại vì đầu bếp là người Việt Nam, thường là những khách sạn 5 sao là đầu bếp mình là người nước ngoài, nhưng mà đầu bếp Việt Nam mà sao anh có cảm hứng mà làm nhiều cái món ăn nó khác nhau vậy? Dạ, tại vì trước em có từng làm ở Maldives 5 năm, từng làm ở Saudi rồi làm ở Châu Đốc Lan. Wow. Có nhiều cái Cái chỗ đó mình muốn tới lắm luôn á, còn đi Sodeva hả? Sodeva mình đi 1 lần rồi. anh đi sang Gili, sang Sushi. Jani, cái con tụ. Cái món này là cũng là của bên kiểu bên Ấn Độ, Dạ, Sri Lanka, dạ. cũng gần Maldives. Dạ. Là ăn món này. Dạ. Hàng gì đem cái món này vào đây. Anh, nhưng mà ở đây là có những cái món nào mà nó đặc biệt mà chỗ cái không có đó, anh giới thiệu cho em mấy cái món đó. Hầu như buổi sáng rất hết các món Sri Lanka là đặc biệt nhất. Dạ, là cái này là đặc biệt nhất. Còn ví dụ buổi trưa tối mình có gì thêm?
Chưa buổi tối mình có hải sản rất phong phú đây. Nhưng mình quay cảnh mình đang sâu xé ngon. này. Cái dừa ở ngoài nó giòn ngọt ngọt mà ngon quá. Tại vì bình thường mình ăn trứng thì nó thường quá đúng không? Trứng Dạ. là ốp la nọ thôi á. Tức là ban đầu á là em nhìn vô em nghĩ á là giống như cái chiếc ốp la là để lên là trang trí bình thường, không có gì đặc biệt, nhưng mà ai về là món đặc biệt. Ăn thử đi, cái vị dừa lạ. Em phải bỏ cái này vô. Em bỏ này chưa? Đúng rồi. Nó đậm đà hơn. Tức là được cái trứng thì nó lạc rồi đúng không? Mà có thêm dừa béo béo. Nhưng mà nó giòn giòn nữa. Ừ. Thơm, giòn. Cái này có vị. Cái sốt này là có bị đậm, cho nên là ăn vô nó vừa. Còn cái này là cái gì ta? Cái này là cái gì vậy? Làm từ cà chua thôi. Cái này là giống như dừa á, dừa sấy á. Dừa sấy em muốn thử cái đó. Anh thích món này quá chết rồi. Món đặc biệt này mà. Này mình sâu xé. Sâu xé. Nhưng mà đặc biệt Ngon. không? Không, nhưng mà ngon nữa. Tức là nó vừa lạ nó vừa ngon nữa chứ không phải là chỉ lạ thôi. Em thích cái sốt tại thích ăn đậm đà ấy. Ăn cái gì đậm đà là em thích. Phải có sốt nha. Ăn trứng này phải có sốt chứ là mình thấy mình nhìn sơ qua thì mình biết là mình thấy cái trứng không chiên thôi mình hấp dẫn, nhưng mà các bạn nhớ là phải ăn chung một sốt mới ngon. Trời ơi, đã chưa kìa. Eggs Benedict này em biết đúng không? Dạ. Món trứng Eggs Benedict. Tức là Cái nó tên. cái đó là cái tên Ở trong là lúc cái nào nó cũng hồi. chảy vậy. Hồi ở trên là trứng. Em sẽ được. Cảm ơn. Kiểu gì thì Vinh cũng mới góp phở. Biết luôn. Bạn thân hiểu nhau dễ sợ. Ăn đồ Tây thì mình thử mới lạ ha. Mà chốt lại thì mình cũng phải Vinh phở. Vinh là vừa hiện đại vừa cổ điển. Ngon. Phở đó Vinh sao mà dở được, lúc nào cũng ngon. Chỉ cần nghe mùi phở, cái nước phở, các bạn xin miếng hả? Rồi ăn hết cái đó đi, còn nhìn qua bên đây nữa. Hay quá ha. Okay. Ăn xong mình làm gì ta? Anh muốn làm gì? Em muốn kiếm chỗ nào mà nó lạ lạ. Ở trong Sài Gòn mình nói lạ lạ mà nó kiểu Ra đề yên tài. tĩnh một chút. Đề tài dễ ghê á. Vừa lạ và vừa yên tĩnh. Rồi được, ủa có luôn hả? Đó, trong đầu Nhanh vậy. tại bên cũng phải nghiên cứu rồi coi ở đây, nhưng mà mình cũng phải cập nhật là coi Sài Gòn mình có cái gì. Vậy là đâu vậy? Ở đâu hả? Ở đâu lại hỏi biết. Ở đâu còn lâu mới biết. Các bạn ơi, sau khi ăn no nê rồi thì bây giờ Vinh và Thanh sẽ đi giới thiệu căn phòng ở trong kỳ nghỉ staycation này của hai đứa cho mọi người xem. Bây giờ là phòng của Thanh trước. Dẫn anh Vinh vô coi phòng Thanh. Phòng cũng đẹp lắm á. Nhà của Thanh đây. Ấn tượng ha, anh Vinh là thích toilet bự. Toilet lớn đúng không? Em biết là anh Vinh sẽ thích, tại vì em biết gu anh Vinh là thích những kiểu mà cái phòng gọn gọn xong rồi sáng sáng ấm cúng. Đúng, anh Vinh là thích những cái không gian nó ấm cúng chút xíu, không có quá rộng. Tại anh Vinh thường ở mình, ở rộng quá sợ. Anh Vinh biết em thích cái phòng này nhất là gì không? Tức là từ cái giường có thể nhìn vô phòng tắm được. Tắm vậy thấy nhau luôn. Thì nếu anh Vinh không muốn có màn. phải kéo cái màn lại. Nhưng mà nó hay tại vì thấy nó không có bị chia không gian ra. Dạ đúng rồi. Thì nhìn nó cái phòng nó rộng hơn ha. Rộng hơn, với lại em thích đèn nè. Mình ăn sáng xong rồi đó về phòng làm sạch sẽ là rồi. Đó. Mình kéo màn lại gì cũng được. Phòng này là Junior Suite ha. Dạ. Giá ở đây là rẻ nhất khoảng 4,5 triệu. Nhưng mà nếu các bạn book qua những cái đại lý trung gian thì còn được giảm giá nhiều hơn, tùy vào thời điểm. Khách sạn thì giống như là lúc nào mình cũng muốn nói cho các bạn biết giá, nhưng mà không chính xác được. Đó,
tùy vào mùa. Tùy mùa với là tùy ngày. Nhiều khi thứ hai, thứ sáu nó rẻ hơn thứ bảy, chủ nhật chẳng hạn, ví dụ vậy. Tùy vào mùa nữa. Và trong này xem cái phòng tắm rất là to, xong sau đó đi qua coi phòng Vinh. Đây là thấy không, rõ ràng hai người. Đúng không? Phòng tắm rồi. Hai cái luôn là mỗi người bên nè. Dạ đúng rồi, mỗi người bên đứng kế nhau. Mà có bồn tắm luôn. Bồn tắm cũng lớn ha. Cái bồn tắm này đẹp quá. Thực ra cái bồn tắm là Vinh thích có trong nhà lắm để cho mình thư giãn. Dạ đúng rồi. Cái chỗ tắm nè. Tắm rồi xong rồi cái toilet là riêng, sang trọng ở chỗ đó đó. Dạ đúng rồi. Cái gì nó cũng phải chia ra và nó cách nó ngăn ra. Không có bị cái không gian nó không có bị cắt ra nhiều, bởi vì tất cả là tính hết là nó luồn với nhau. Thiệt sự là đi vô khách sạn lúc nào cũng thích, nhưng mà thiệt mình thích về nhà mình trang trí nhưng không có đủ để mình để đồ đẹp, là tại vì trong đồ mình nhiều quá, đồ ở nhà nhiều quá. Rồi em còn thích chỗ này nữa nè. Đồ ăn khô gà này nha. Cái này mứt nè. Cái phần này không trả tiền, đúng rồi. Complimentary. Không, nhưng mà em không biết chính xác là mùi mứt gì. Ngon mà. Khô gà. Dạ, khô gà. Miễn phí nha. Trời, sao anh Vinh ăn thuốc vậy? Miễn phí. Rồi, còn gì nữa? Có cái tủ lạnh dưới đây nữa. Rồi tụi mình đi lục lọi hết cấp rồi. Nước suối rồi gì, trà, cà phê gì miễn phí hết. Thấy hay nha, là giống như cái ý tưởng làm ở đây là vừa hiện đại vừa cổ điển, nãy mình thấy đúng không? Dạ đúng sự rồi. pha trộn. Rồi xong ở đây cũng là những cái trang trí rất là hiện đại, nhưng mà bên cạnh đó cũng bỏ những cái yếu tố Việt Nam vô, ví dụ là mứt hay là khô gà của Việt Nam, cũng trend lắm chứ bộ. Khô gà. Khô gà, trời em vừa vui mấy khô gà. Khô gà. Đẹp không? Phòng gọn gọn. Còn cái view của em có cái gì không? Dạ view hả? Hôm qua em chỉ coi buổi tối thôi. Sáng dậy xuống ăn sáng. View em là view hồ bơi nè. Cái bên miếng đất đó của anh Vinh tối qua nằm mơ thấy vẫn còn đó. Mọi người coi thử đi. Ở ngay tại trung tâm Sài Gòn mà ở đâu ra một cái view vậy? Rồi nhìn ra mình đâu có tưởng tượng được là mình đang ở quận 3 đâu. Chỗ này nhìn xuống hồ bơi đẹp á chứ. Dạ đẹp quá. Mọi người đang bơi dưới vui quá kìa. Mà không xuống dưới đó chơi. Qua coi phòng Vinh đi. Dạ ok. Kéo màn lại. Phòng của anh Vinh là nhiều phòng. Anh Vinh là kiểu như family, có hai phòng mà ngủ. Một phòng là có 2 giường. Bên đây là căn hộ thì nó rộng hơn phòng kia. Nếu như mà ở gia đình đó thì ở đây vui lắm. Chia dạng hotel, còn này là mình dạng mình ở lâu. Gia đình mình ở đây xong rồi ra đây ngồi chơi chung với nhau nè, đây. sinh hoạt chung cũng vui. Nguyên cái bếp luôn, thấy không? Cái này dạng căn hộ đầy đủ chức năng của một căn hộ luôn. Là ở đây em nghĩ là ai mà thích thuê dài hạn. Đúng rồi. Thuê ở đây được. Và giống như một mình anh Vinh thì anh Vinh ở, nhưng mà thật là rộng quá, hơi dư. Thì đó là ta nói là làm anh khó lắm, là phải chọn những ca khó thôi. Ngoài này cũng đẹp lắm mà các bạn ở đây xem. Đây, nguyên cái bồn tắm tắm này xong rồi ngắm cảnh thành phố hả? Tối mà nằm ở đây nha, ngâm xong rồi ngắm cảnh này là đã lắm luôn. Tức là mình đứng ở đây mình không bao giờ nghĩ là mình đang đứng ở quận 3 luôn á Vinh. Mà em thấy là tức là một cái điểm mà đặc biệt em thích ở đây á là xung quanh đây nè. Tức là nó không có quá nhiều nhà cao tầng ở xung quanh đây, cho nên mình thấy cây cối này nọ, rồi mình thấy nhà cổ này nọ nhiều, cho nên cái cảnh á, mình cảm giác được là mình đang đi du lịch. Này buổi chiều mình ra chắc mát hơn, giờ hơi nắng hơi vô thành rồi. Chiều tối ra đây hơi bị lãng mạn. Giờ coi phòng ngủ nha. Phòng ngủ anh Vinh thì anh Vinh nghĩ không có đẹp bằng bên chỗ Thanh. Tại vì bên này thì chia ra hai phòng ngủ, bên Thanh thì thấy rộng hơn. Dạ, nhưng mà bên em là hợp với lại cặp hơn, còn gia đình mình ở đây. Kỳ này mình nhớ đi mấy cái đợt trước hai anh em mình cứ chạy qua chạy lại coi phòng với nhau. Nhưng mà cũng mong là đi coi quay kỹ về cho các bạn xem. Để cho mọi người xem là các bạn thích bên phòng nào hơn. Với lại mỗi một cái phòng là nó phù hợp với những đối tượng khác nhau á. Cái điều đặc biệt căn phòng này tại sao anh Vinh chọn đối Thanh? Trường Medical nè. Rồi giống như là mình hồi niệm lại cái thời mà mình cấp sách tới trường đó. Hồi cái thời mà nói chung là giờ nghĩ là cũng hơi ớn thời đi học. Anh Vinh đừng nói ngán. Trường anh Vinh đó. Ủa thiệt á hả? Trường Marie Curie anh Vinh học đây xong rồi đi du học. Là đây phòng này là tức là bây giờ là ở phòng này để nhìn xuống trường cũ của mình luôn. Rồi. Thanh là đó học trường nào? Dạ hồi xưa em học Hùng Dương. Dạ, có kỷ niệm gì không?
Vui lắm trời ơi. Anh Minh còn nhớ Ngoại- cái kỷ ngoại niệm banh mà ghê gớm nhất và đáng nhớ nhất, rồi cũng rất là không muốn nhớ lại, Là gì? là tại vì lúc đó là mình vào lớp 10 là mình bị vỡ giọng á, mà ai cũng biết mình là ca sĩ nhí hết. Xong rồi vô đây cái trường biết ca sĩ nhí mà bắt lên hát ngay cái hôm mà khai giảng á, là lúc đó không có giọng Bể hát, giọng. bể giọng. Không Rồi, hát. rồi có hát không? Thì đó là một cái cú Vẫn hát mình nhưng mà hát vừa dở. chào sân vô trường thôi là mọi người thì lúc đó thì Hoàng tử sân ca. không tắt tiếng, không có hát được. Lúc đó là con trai lớn lên thì vỡ giọng Dạ. Thanh biết Dạ. là lúc đó hoàn toàn là không có hát được. Nhớ mãi luôn cái kỷ niệm thấy ghê. Em ngày xưa em đi học là em toàn là lớp trưởng không à. Ừ. Nhưng mà em quậy lắm, trường quậy banh ta lông luôn á, em đi trên bàn không. Ừ. Bây giờ cho đi học lại học không Thanh? Dạ không. Suy nghĩ lại. Không bao giờ. Rồi mình qua coi phòng số 2. Phòng này là 2 giường đơn. Cho 2 đứa con của anh Vinh. Nói giỡn thôi mà đó, đây là cái single bed ha, cái mấy gia đình mà có em bé nhỏ. Anh Vinh nghĩ không phải là gia đình không mà bạn bè nữa. Dạ đúng rồi, như khi bạn Ngủ bè được 2 người nữa ha. 5 giường. Đây Vừa có thể chơi chung với nhau, vừa có thể riêng tư. cũng là cái view đó, mở ra lại thấy ác mộng nữa ở trường. Mình không có ý nói vậy, mà tại vì Vinh có một cái kỷ niệm nó hơi bị ghê gớm vậy thôi, nhưng mà thực ra là đứng đây thì mình rất là bồi hồi nhớ lại trường cũ. Rồi cũng vui với bộ. Sau này cũng có về văn nghệ rồi với bộ Dạ, mấy lần. mình cũng vui với bộ trời thấy. Rồi mình đã tham quan phòng khách, ban công, rồi 2 phòng ngủ. Thì phía ngoài hành lang này mình sẽ có một cái toilet chung mà cũng rất là to hả Thanh hả? Dạ, có view luôn. Trời ơi, Ờ. ở đây là khắp nơi, chỗ nào cũng có view hết, phòng nào cũng có view hết. Đó thấy không? Con gái là thấy kìa, coi kìa. Bà điệu xong chưa bà Thanh? Ra đây. Thanh ra đây, đủ rồi Thanh. Nhìn thích ha, coi cái bếp và nhìn ra cái view. Tất cả xung quanh là mình đều thấy có view hết ha. Dạ, rửa chén Mọi có góc view cạnh. mà. Ủa, anh Vinh, Ơi, đi cà phê mình sao đi vô hẻm thóc vậy? anh Vinh dẫn Thanh đi một cái quán, và anh Vinh nghĩ đây cũng là một trong những cái nét đặc trưng ở Sài Gòn mình. Mình chứ có những cái người bạn local thì sẽ biết được những cái nơi đó nó hơi ẩn một tí xíu, nhưng mà là một cái khám phá rất là hay. Dạ. Đó giống như Sài Gòn mình là mình nghĩ là hấp dẫn du khách là cái điều đó. Dạ. Không phải lúc nào cũng ở thị tứ mà mình đi vô hẻm rồi mình sẽ thấy nha, đó hồi coi. Là cái chỗ hồi nãy em ra đề tài cho anh Vinh hả? Dẫn Thanh đi phải dẫn những cái chỗ đặc biệt. Đây tên quán là Dancery. Coffee. Đó hồi anh Vinh giải thích tại sao tên là Dancery. Dạ. Nhưng mà em thấy đặc biệt không? Trong một cái hẻm mà chưa gì mình thấy không gian ngoài ấn tượng ha. Tức là bước vô là thấy cái này ấn tượng liền, tại vì ban đầu em không biết là Vô đây, vô đây. Em thích mấy đèn khá là Đây. Không gian quán này anh Vinh tới rồi, cũng anh Vinh thường xuyên tới thì rất là thích. rượu. Đó. Ấm ta? Tên gì? Eco Cold Brew. Cold Brew là cà phê ủ. Cà phê ủ lâu Sao xong. để trong cái bình giống rượu á hả? Đúng.
Không, mấy cái bình rượu mà mấy Vậy- người vậy mới mà ngầu. bỏ trong túi á. Đi qua order Cho chị một chai rượu. chơi được. cái cold brew thì nó có Cái đó nhiều mấy loại rượu lắm. không em? Dạ, bên em chỉ bán cold brew với lại matcha với lại chocolate. À, Cái chai hình là chai tức rượu là thôi. tất cả cái đó không có cái nào là có thành phần rượu hết hả? Dạ Ừ. đúng rồi. Anh thích cái món Rượu thì bên em có cái chocolate nhưng mà trong đó nó có một xíu rượu kim. À, tức là có miếng rượu cho chị cái đó đi. rồi Thanh uống rượu, vô cà phê uống rượu. Còn anh Vinh thì sẽ kêu cho anh cái quýt mật ong sữa tươi với một cái phần waffle ở đây ngon. Waffle trà xanh hả? Một mất một kem đó. Waffle kem. Món anh Vinh ra rồi nè, quýt mật ong sữa tươi đẹp quá ha. Dạ. Hình như là cái ở trên đây là ăn được luôn á Vinh. À, Nó khô, nó giòn giòn, em có ăn thử một lần. okay. Của em là chai rượu của em ra rồi nè. Em muốn đá không? Có đá. Chai rượu. À, cho chị đá. Nhưng mà em sẽ thử uống trong cái này. Cái anh Vinh thấy hay là có rất là nhiều món, chứ là tiệm cà phê trà, nhưng mà em vào là em thấy cái menu phong phú luôn. Dạ đúng rồi. Mà em biết Danseri có nghĩa là gì không? Danseri tiếng Nhật có nghĩa là thuộc về những cái gì đó tối giản. Danseri, ba cái từ đó đều có nghĩa khác nhau hết. Mà tối giản á, cái ý nghĩa tối giản cũng hay là mình tiết chế lại, đúng không? Mình bỏ đi những cái đồ vật không có cần thiết, mình không sử dụng. Dạ. Tại vì cái nhà mà mình Hay với mà. đồ đạc nó nhiều quá nên mình cũng bị rối á. Đúng rồi. Em bước vô đây là em thích liền. Ừ. Tại vì em là em thích kiểu tối giản. Ừ. Em thích là nhà em là trơn vậy thôi, xong rồi thả mấy đèn xuống đây thôi. Ừ. Tại vì em vô cái không gian này rất là Mà thích. cái hay ở Danseri là cái gì? Là một cái nghệ thuật sắp xếp như không có sắp xếp. Ừ. Thấy nó hơi trừu tượng nhưng mà em suy nghĩ tức là Sắp xếp. sắp xếp như là không có sắp xếp. À, như là không. Tức là mình nhìn vô mình thấy rất là trống, đúng không? Rất là trống trải, không có cần phải dọn gì hết. Nhưng mà thật ra là mọi thứ nó phải đều đúng chỗ với nhau hết. Cái gì nó phải đúng cái chỗ đó. Tức là một cái nghệ thuật sắp xếp mà nhìn như là không có sắp xếp. Rồi mình nói quá trời, anh giải thích cho bả lời nhầm nhiều. Ngon. quá. Có một chút rượu xỉn. Của anh Vinh thì sữa tươi, có vị quýt với lại mật ong. Dạ, ngon. Ngon, hơi ngọt nhưng mà tự nhiên anh Vinh lại thèm cà phê, trà gì đó. Ở đây matcha rất là ngon. Em thấy đây có nhiều món đó chứ. Cà phê nè, cà phê nhiều loại lắm, thủ công Việt Nam, cà phê lạnh Việt Nam mấy. Ở đây món cà phê, món nước mà rẻ nhất là cà phê Việt Nam 65.000. Rồi có nhiều cái thứ khác nữa như là sô cô la nè, rồi trà xanh. Mật ong sữa tươi là 85, con Vinh nè. 95 ngàn. 85, 95.000. Cà phê táo. Ừ. Cà phê táo nghe lạ quá ha. Đó, anh Vinh thử cái đó. Cà phê táo 95.000. Có trà. Trà là xanh, đỏ, đen thì trà cũng 95.000. À, cái phần này của em á là nếu như mà em uống ở trong ly thì nó là 95, nhưng mà em mới thích cái chai. Thêm 5.000 là 100.000. Rồi uống chai liền chứ. Mà chai nhìn xinh quá à. Dễ thương, dã man. Rồi đây là tiệc chiều ở đây đó Thanh. Waffle mà ăn với lại sốt cây da và bơ. Sốt này là sốt gì ta? Cây da mà sốt của Singapore hay ăn cái món cây da, em biết không? Dạ không. Thử đi. Bơ. Ngồi ở đây á, mọi người lúc mà ở trong nhân viên làm bánh á, để nghe thơm, trời ơi thơm quá trời thơm. Mà công nhận là cái tiệm rất là tinh tế ha. Mình bước vào thì mình nghe mùi cà phê thơm và mùi hoa cỏ cũng thơm. Tức là vừa đẹp vừa thơm, đồ ăn ngon. Nói chung là bánh thì nghe mùi bánh thơm. đánh thức hết tất cả các giác quan và vị giác của mình luôn á. Ngon. Thích không? Thì chiêu ha. Nãy giờ hai anh em mình chờ đợi thì rất là xứng đáng đúng không? Mà công nhận nha, Sài Gòn mình thì anh mình thấy là đúng là ăn chơi là hết cỡ luôn á. Hết chỗ này la cà mà chỗ nào cũng có đồ ăn ngon. Nhiều chỗ nhưng mà tức là có những chỗ mặc dù là Thanh ở Sài Gòn từ nhỏ rồi đẻ ra đây luôn, nhưng mà đâu phải chỗ nào mình cũng biết đâu. Có nhiều khu là chưa có từng tới bây giờ luôn. Đó là lý do tại sao mà lâu lâu thích đi du lịch vòng Sài Gòn là vậy á. Anh nói xong là hết đồ ăn rồi, ăn hết. Những ai mà chưa bao giờ thử đi du lịch Sài Gòn, mặc dù là mình sống Sài Gòn từ nhỏ nha, thử đi.
thử đi du lịch ở Sài Gòn thì giống như là mình đi ra một cái khu nào đó mà mình chưa từng tới. Mình tới đó mình du lịch hoặc là những khu mình tới rồi, nhưng mà mình ở những cái chỗ mà mình chưa từng ở, hoặc là đi ăn những quán mình chưa từng ăn, chỗ nó vui lắm luôn. Nó cảm giác nó ngộ lắm kìa. Tức là mình không đi xa nhưng mà mình có được một cái cảm giác là mình đang đi du lịch xa, sướng lắm. Mình ăn nhẹ đi, ăn dặm đi, xong đó Hồng đi ăn chính. Mình sẽ dẫn Thanh đi ăn một cái tiệm ăn lâu đời rất là ngon. Lâu đời rất là ngon hả? Có khi nào em biết không ta? Lại là một con hẻm khác nữa. Lần này mình đi ăn Sơn này, mình ăn trong hẻm không vậy ta? Nhưng mà đều là những cái tuyệt chiêu của Vinh đó nha. Hôm nay Vinh mới bật mí cho mọi người nghe. Tức là cái đường này em hay đi quay lại lắm. Đúng không? Em hay mua vải bên chợ bên đây, rồi đi ăn chợ gì? Đồ, chợ Hữu Trang. Đây là ngã tư Quỳnh Nhân Bánh và đường Lê Văn Sĩ ở hẻm 139. Vinh dẫn mọi người đi ăn mì tàu. Quán này là Vinh ăn từ hồi còn nhỏ xíu luôn á, học cấp 3. Và cả nhà của anh Vinh thì ai cũng thích ăn ở đây, đặc biệt là ba anh Vinh. Hồi nãy mình có hỏi cô là ở đây bán bao nhiêu năm thì cô nói là cô không nhớ chính xác nhưng mà khoảng 65 năm. 65 năm. Là mình nghĩ là phải 3 thế hệ. Ghê ha. Mà mì nè và cái cách ăn của anh Vinh á, anh Vinh sẽ ăn như vậy nha. Bánh tôm mình Vinh nhúng vào trong này, bánh tôm thì chiên rất là giòn. Nhưng mà nhúng vô vậy nó không mềm không? Thì nó vừa nhúng vô thôi, nó vừa đủ, đừng có quá cứng, đừng có quá mềm, sẽ ngon. Đó thì Vinh ăn vậy. Nhưng mà một tô này là bao nhiêu tiền? 30.000. 30.000 là một bát mì, tại vì hôm nay mình ăn nhiều quá, kêu một bát thôi, chứ bố phải 2 bát là 45.000. Một bát là 3 đó, 2 bát là bắt chưa anh Vinh. Trời ơi, tô mì của Thanh giống như em bé ăn vậy, không có hành, không có gì hết sao ngon. Tại vì không biết ăn hàm. Đây là mì Hoành Thánh nha. Thánh thì bên kêu riêng vậy, bên không ăn Hoành Thánh tại sợ mập. Tinh bột nhiều quá. Cái bánh tôm này ngon giòn. Lắm. Thử giòn không? tan luôn. Thử rồi. Cái nước mì là vô địch. Cái vị này đúng vị người Hoa. Người Hoa. Ăn riết mà quen hết luôn á, quen từ mấy cô chú ở đây. Anh Vinh có rất là nhiều quán, anh Vinh ăn từ nhỏ đến lớn. Anh Vinh là một người rất là gọi là trung thủy. Đúng rồi. Nhưng mà tại vì anh Vinh nghĩ là hôm nào phải về khu nhà bên Thanh. Còn Thanh cũng rành cái khu của Thanh, đúng không? Bên nhà em nhiều đồ ăn lắm à. Cho nên là nếu các bạn tới Sài Gòn thì cũng nên biết vài người bạn local ở đây để dẫn đi ăn mới là đồng. Chứ mấy cái tiệm mà mình thấy trên phố thì bình thường rồi. Đúng rồi. Khu nhà em là có cái bánh bèo nổi tiếng. Lần nào anh Vinh ăn lắm, kêu thêm một tô bánh vậy á. Một tô mì sẽ được có một cái bánh kèm theo, mà anh Vinh lúc nào cũng ăn 5-6 cái thêm. Anh Vinh gọi mập đó. Mọi người thấy không? Anh Vinh không ăn Hoành Thánh, gọi mập, nhưng mà ăn bánh tôm có nhiều dầu. Thôi thì mình cứ để dành bụng cho những cái mình thích, mập cũng không sao. Nói chung á, cái nào ngon thì không có mập, cái nào không ngon thì để mập. Từ từ thôi Thanh, ăn từ từ thôi Thanh. Cái bánh chậm mà. Công nhận ha, cái nước rất là ngọt. Tép mỡ luôn nè, nếu mà ai mê ăn tép mỡ. Mì tàu là phải có tép mỡ thì nó mới ra. Hoành Thánh mì. Như có hủ tiếu nữa mà Vinh chỉ thích ăn mì ở đây thôi. Hủ tiếu em chưa thử.
chưa là thử đi qua. tới tiệm Tàu có làm ăn mì mà. Ừ. Lúc đó thì ăn mì nước, lúc thì ăn mì khô. Ở đây có mì khô không ta? Cái cách trụng mì á nó rất là nghệ thuật nha, chỉ có những cái người mà tinh tế và có kỹ năng, có nghề đó thì là Có trụng nghề, mì có canh mới ra mới ngon. Mình nhìn một tô mì đơn giản vậy thôi nhưng mà là cả một cái tinh hoa nghệ thuật trong đó. Trụng làm sao mà mì không quá mềm, không quá cứng. Dạ. Cái nước trụng cái chú ở đây là rất là nghề, làm rất là ngon. Hình như là người ta có một cái thao nước lạnh kế bên nữa, là lúc mà trụng nước sôi xong đó là người ta bỏ qua nước lạnh liền, nhưng mà người ta phải biết canh làm sao cho đúng cái độ, đúng cái thời gian nhất để mà ra cọng mì nó còn Ngon quá. vừa chín mà còn giòn. Cố lên đèn là bạn Thanh lên đồ. Trời cũng em nhìn em cũng được lắm đúng không? Ngon. Ngon. Liên cái phút và rất là may mắn. Hôm nay bắt cóc được Thanh, tại vì bên điên mình buồn quá nên được Thanh đi. Bây giờ mình đổi không khí chút xíu Thanh ha. Mình Bên này mình chơi lớn. đi quẩy đi quẩy ở Sài Gòn. Tức là ở Thanh với Vinh muốn giới thiệu với mọi người là cái quán này nó không phải là ở một cái khu mà đông thì là đông. Đúng rồi. Mà nó nằm ở con đường Nguyễn Cư Trinh 182, Nguyễn Cư Trinh quận Nhất. Thì muốn vô đây để mọi người hưởng thụ không khí mà buổi tối mình muốn chơi một chút nhưng mà cũng không có quá là ồn, vừa phải thôi, nhưng mà cũng vẫn chung là vui để hút xì xà. Rất là chấp, Dạ, chấp. không có bị quá đông. Một cái nơi dành riêng biệt cho những cái người mà am hiểu và thích về Dạ, đúng rồi. cũng như là thưởng thức cocktail, nhạc hay nữa. Và bây giờ mời các bạn cùng theo chân Vinh và Thanh nha. Đúng rồi, Thanh với Vinh sẽ đi chọn chỗ coi cửa nào. Ở Sea Lounge này có 3 không gian chính. Ở dưới nãy mình thấy là living room tầng 1, giờ tầng 2 mình sẽ vào khu Maya, rất là đặc trưng khu Shisha. Ở đây đẹp không? Em thích cái kiểu trang trí này với lại mỗi một cụm bàn nó riêng biệt, có cái bàn có lại. Tụi mình đã an tọa rồi và trước mặt là đây. Tiếp tục ăn chơi tối hôm nay hoành tráng quá vậy? Hai đứa mình làm dữ quá ha. Vô. Kèo ngon quá. Ủa của em mùi gì? Của em à, uống vô thì giống vị vải nhưng mà của em là có thành phần là trắng trứng. Lạ ha? Ồ vậy hả? Nhưng mà thơm lắm. Anh tên là chuối với lại gạo. À. Em muốn thử không? Em muốn. Anh thử qua em. Của em béo hơn. Thơm. Của anh thì nó thanh hơn anh. Dạ. Ngon. Mọi người cái ly cocktail vậy nào? Khoảng chừng 140, 160 một ly. Ngày hôm nay là Thanh với Vinh cũng muốn ăn mấy ly? nhẹ nhẹ. Anh lên 10 ly cũng được á. Rồi nhiều lúc cocktail dữ lắm luôn á. Em hôm nay là bị khai báo rồi. Chứ anh uống cũng được. Được lắm. Mình có mấy món đồ ăn. Đặc biệt là đi chơi, ví dụ mà đi hạp cả thì anh Vinh thấy là mình dễ vui thì uống được nhiều. Uống được nhiều. Ở đây có thêm mấy món ăn chơi đây nữa. Có cái bánh gì hấp của dẫn. Mexico đúng không anh Vinh? Nãy mình gọi. Không nhớ tên được nhưng mà Không nhớ tên nhưng mà đại khái nó là kiểu một Mexico. cái món bánh của Mexico, thì giá thức ăn này khoảng chừng 120, khoảng chừng ở đó. Đây nhưng mà cái đặc biệt là muốn giới thiệu với mọi người là cái món shisha ở Si đây, hai cái, một cái là cổ điển hiện đại ha. Thì còn bên này là còn cái này là trái cây. Để anh coi cái tag thử coi cái này dâu vải. Dâu với vải nghe hấp dẫn ha. Nhưng mà sao biết không, tại vì anh thấy hay là có một cái bảng khác ở đây là đảm bảo về chất lượng. Đúng rồi. Cái xuất xứ, cái tên gọi đúng và có cái sự đánh giá của khách hàng để ghi trên đây luôn, cho nên mình yên tâm. Với lại cái này là hình như những ai mà gọi là rành hút xài sẽ biết là ở đây có ghi thời gian, cái thang chăm vô để mà giống như là hết cái thời gian, hết thang thì sẽ có các bạn nhân viên tới chăm thang mới cho mình để cho chất lượng tốt nhất. Hôm nay vui quá, đi với Thanh thì khám phá được rất là nhiều. Anh nhớ thử đi. Okay. Thanh đừng cười anh Vinh nha. Dữ. Làm sao cho nó ra được cái vòng tròn này? Em không biết. Cái đó là gọi thôi nhưng mà hút nhiều lần. thơm lắm nha, anh Vinh thích. Em cho em thử thôi. Tại vì cái shisha trong có cái mùi trái cây á, dễ chịu. Dạ. Mọi người được phát những cái này nè. Đó, để cho nó vệ sinh. Thử coi sao. Mình thích thử coi bên này.
Ôi, Thanh chuyên nghiệp hơn nha, chết rồi. Bà khai đi. Thật sự là relax mà, tại vì nó khác biệt đó. Chứ mình đi ăn nhà hàng rồi đi chơi hoài ngắm cảnh rồi phải thay đổi ha. Đúng rồi, lâu lâu thay đổi đi. Xả stress. Rồi là ăn chơi một tí xíu. Đúng rồi, vô đi Thanh. Với lại em thích cái không khí đây nè. Không khí trang trí Anh cũng đây. thích cái trang trí. Dạ. Giá đây là khoảng 485. Dạ, một cái bình shisha là khoảng 485. Có rất là nhiều loại tùy theo sở thích của các bạn rồi. Nhưng mà anh Vinh thích mùi nào hơn? Nhắc lên đi. Ủa? Hả? Anh Vinh thích mùi nào Nên hơn? trái cây. Em cho em thử cái này thử. Cái này nó cũng thanh nhưng mà em thích mùi trái cây. Mùi trái cây nó thơm hơn đúng không? Em nhớ anh với em mới ăn tối thôi. Dạ Thì ăn nữa. Hình như bên đây là hơi nghe mùi sữa. Các bạn tới Sài Gòn chơi thì yên tâm, món gì cũng có. Bắp. Cái này là mùi bắp. Ồ, lạ ha. Rồi, đúng luôn. Em chơi thử cái này để coi bao nhiêu tiền. 10.000 một lần, 50.000 6 lần, 100.000 12 lần. Đây, Vinh cho em miếng tiền. đây là phần thưởng cho khách mời. Cảm ơn anh Vinh. Vừa bỏ tiền cho đó. Gấp cho được nha, tiền tôi là phải gấp cho được nha. Xuống Thanh. Vô. Vô. Hồi nãy em gấp được cái đầu con đó rồi đó. Vô. Trời ơi, hình như cái cần này nó yếu anh Vinh ơi. Mình còn được mấy lần nữa, Thanh chơi đi. Em thử. Bây giờ em gấp con khác đi. Cái con nào bự bự, con này đi, con xanh này đi. Con xanh này thử rồi. Lên con xanh. Đó, con này Chơi trở lại. Đứng canh bên này đi. Qua lại qua đây. Bên đâu bên Vô trong. Chưa. Chưa mà, em chưa Trong. luôn á. Búp. Được. Thôi. Sau 6 lần gấp thì Hoặc là nhiều khi nãy giờ si xa xong mình cũng không còn minh mẫn gì lắm. Mà hôm nay vui thiệt Thanh. quá vui luôn, tự nhiên đi vô Rồi đi với Thanh tập này rất là xả stress. Đó là cái ý mà Vinh mà muốn cho mọi người biết là ở Sài Gòn mình vẫn có thể thư giãn, đi du lịch vòng vòng Sài Gòn cũng rất là nhiều những cái điều hay ho. Và tự nhiên hôm nay mình làm về các hoạt động ban đêm thấy cũng vui ha. Nào giờ Vinh không ít có đi ra ngoài ban đêm, mà chắc là hẹn các bạn tập sau thì Vinh sẽ làm thêm nhiều cái địa điểm mà về ban đêm cho mọi người để biết. mọi người đi chơi. Okay. Tại vì cũng nhiều người ở Sài Gòn mà không có biết nhiều đâu. Thật sự anh Vinh cũng chưa biết chỗ này, đúng không? Đó, Lần đầu tới. Lần đầu Thanh với anh Vinh tới đây để mà review cho mọi người thử biết là cái không gian ở một cái chỗ không shisha nó như thế nào, và mình có cái gì vui ở đây để mọi người có thể thử coi là mọi người thích thì mọi người tới chơi. Lần sau rủ Thanh đi nữa. Hy vọng là mọi người sẽ ủng hộ Vinh và Thanh. Và bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại mọi người ở tập sau. Bye bye.